Ý nghĩa tên phi long, phi, có nghĩa là bay lên, di chuyển nhanh chóng, sự thăng tiến. Chữ long, có nghĩa là ngon rồng, tượng trưng cho sức mạnh, quyền uy, may mắn và thành công. Tên phi long mang ý nghĩa là rồng bay lên, rồng thăng tiến, rồng thành công. Tên phi long thường được đặt cho bé trai với mong muốn con sẽ có một cuộc sống thành công, rực rỡ như hình ảnh con rồng bay lên. Tên này cũng có thể được đặt cho bé gái, với mong muốn con sẽ có một cuộc sống mạnh mẽ, độc lập và thành đạt